All of us back? Excuse me? All of us back to screen. Tất cả Not chúng to ta đã class. quay trở lại màn hình chưa ạ? All right. So be aware of Satan, dragon. He will never forget. You know, he will never stop to destroy us. And from the beginning, long time ago, thousands of years ago, and until now, but after we raptured, but he will still to destroy during the 3.5 year last years, only 3.5 years. During that period, he will do every possible way to destroy Israelite and Jesus Christ, and also his follower, the believers, unbelievers. So we should let them know we will not any trouble with them during this period, but the rest of the people will go through that hard trouble. Yeah. Dạ. Xin quý thầy tế Chúa tắt mic. Dạ. Chúng ta cần phải vô cùng phải cảnh giác với ma quỷ và Satan. Nó không bao giờ quên, nó không bao giờ ngừng hủy diệt chúng ta. Nó đã bắt đầu công việc hủy diệt của nó hàng ngàn năm rồi, và cho đến thời điểm này nó vẫn làm công việc đó đối cùng chúng ta. Và sau khi chúng ta đã được cất lên rồi thì nó còn khoảng thời gian ngắn nữa, còn 3 năm rưỡi cuối trong thời kỳ đại nạn, nó sẽ làm mọi cách để hủy diệt dân Israel, hủy diệt Chúa Giêsu Christ và những người đi theo chính mình Ngài, cũng như những người không tin nơi chính mình Ngài. Nó sẽ làm mọi cách để đem đến sự hủy diệt đó. Chúng ta sẽ không đã được cất lên và chúng ta sẽ không phải trải qua những điều đó, nhưng mà sẽ có rất là nhiều người phải trải qua kỳ đại nạn này, và chúng ta cần phải nói cho họ biết về những điều đó. Yes. Even these days, Satan still try to destroy our ministry to become a witness of Jesus Christ to the end of the world. So we got to stay in Jesus, stay in God, and in prayer, and also steadfast faith in him in order to fight against Satan's deceit, Satan's weapon to destroy us. Yeah. Và ngay cả trong những ngày này thì Satan nó cũng đang cố gắng để hủy diệt chức vụ của chúng ta, là đi ra rao giảng làm chứng về Chúa Giêsu Christ cho đến cùng trái đất. Bởi vậy nên chúng ta phải cứ ở luôn trong chính mình Chúa, chúng ta ở luôn trong sự cầu nguyện, chúng ta có một đức tin vững vàng nơi chính mình Ngài, và chúng ta chống cự lại với ma quỷ, với những vũ khí mà nó đang cố gắng để sử dụng để hủy diệt chúng ta. Chúng ta phải cảnh giác và chống cự lại với nó. Yes. So I believe chapter 13 is a right chapter as an interlude to understand who will be Antichrist and the false prophet under controlled by Satan, destroy this world and destroy Israel and destroy unbelievers during the tribulation period. Yeah. Và tôi nghĩ chương 13 là một khoảng giữa phù hợp để chúng ta biết về Antichrist, kẻ địch lại đấng Christ đó, cũng như là tiên tri giả, là hai kẻ ở dưới quyền lực, sự kiểm soát của Satan để hủy diệt dân Israel, hủy diệt những người tin nơi Chúa Giêsu Christ và những người không tin nơi Chúa ở trong thời kỳ sau rốt này. So the blowing of a seventh
trumpet and outpouring of 7 bowls. Between that, we got to understand what is the final trial of Satan to use Antichrist and the false prophet to destroy us. Yeah. Và trước khi tiếng kèn thứ 7 cất lên và 7 bát thạnh nộ được đổ xuống thì chúng ta cần phải biết về mưu kế cuối cùng của ma quỷ khi nó sử dụng Antichrist cũng như là tiên tri giả để hủy diệt chúng ta. So in this chapter, John will describe appearance of Antichrist and his persecution of the world, and the false prophet who will control under power of Satan all over the world to destroy it. So be aware of these 2, Antichrist and the false prophet, very clearly, and they let them know we don't have to worry about that, but because we will be in heaven, but the rest of the people and the Israelite should understand who they are. Chương 13 này có một sự mô tả về tiên tri giả cũng như là kẻ địch lại đấng Christ, Antichrist, những công việc của chúng, và Antichrist và tiên tri giả là ở dưới quyền kiểm soát, quyền lực của Satan để hủy diệt dân Israel, hủy diệt những người tin theo Chúa Giêsu Christ và những người không tin nơi chính mình Ngài. Và dĩ nhiên chúng ta không cần phải lo lắng gì về Antichrist và tiên tri giả, bởi vì chúng ta đã được cất lên rồi. Nhưng mà chúng ta phải biết về 2 nhân vật này để chúng ta có thể nói cho những người khác về 2 nhân vật này và những điều sẽ xảy ra đối với họ nếu như họ không đặt đức tin nơi Chúa Giêsu Christ. Yeah, at the last part of chapter 12, final victory, final triumph of a saint, of the follower of Jesus or Israelite is assured. But they are so strong, they are so powerful, they will attract all the attention from the people to destroy, but the final victory, their final defeat is assured. Let's see how Antichrist will try to destroy the world and how false prophet, what he will do, okay, in chapter 13. Chiến thắng cuối cùng của những người đi theo Chúa Giêsu Christ và dân Israel đã được đảm bảo như chúng ta đã được thấy ở trong chương thứ 12. Nhưng mà trong chương 13 này chúng ta thấy là 2 nhân vật là kẻ địch lại đấng Christ và tiên tri giả sẽ có quyền lực rất lớn, tập trung sự chú ý của mọi người để dồn vào trong sự nỗ lực cuối cùng để đánh bại lại Chúa Giêsu Christ. Và chúng ta sẽ xem thử 2 nhân vật này là như thế nào và công việc của 2 nhân vật này ở trong chương 13. Chúng ta sẽ đọc chương 13. Okay, now this chapter 13 divided into 2. Chương 13 được chia ra thành 2 phần. Verse 1 to 10. Câu số 1 đến câu số 10. It's about a beast out of the sea. Là nói về con thú từ dưới biển lên. The beast out of the sea is Antichrist. Con thú từ dưới biển lên là Antichrist, kẻ địch lại đấng Christ. And the beast out of the earth, second beast. Và con thú thứ hai là ra từ đất. Described in 11th verse through 18th. Được mô tả ở trong các câu từ câu số 11 cho đến câu số 18. It's all about the false prophet. Là nói về tiên tri giả. And false prophet and the Antichrist jointly work together
for dragon, for Satan to destroy this world. Antichrist và tiên tri giả kết hợp với nhau để phục vụ cho Satan hủy diệt thế gian này. We will see then, we will go into chapter 14 and 15, 16 about the final judgment. Chúng ta sẽ nhìn xem sự đoán xét cuối cùng ở trong chương 14, 15 và 16. Okay, verse 1. Câu số 1 của chương 13. Say, dragon stood on the shore of the sea. And I saw a beast coming out of the sea. It has 10 horns and 7 heads and 10 crowns on horns, and on each head a blasphemous name. Yeah. Và actually, verse 1 of chapter 13 in English version is verse 18 of chapter 12 in Vietnamese. Yeah, verse 1 that you just read in the first part of verse 1 is actually verse 18 in Vietnamese version. The dragon stood on the sand of the sea. Yeah, that's Really? yes, that's verse 18 of chapter 12. Yeah, I just let you know. How they do that? I don't know. I didn't know. A different. So chapter 12 we have 18 verses, not 17 like your English Bible. Oh, okay. That anyway, the beast out of the sea Yes. is chapter 1 to 10. Yes, But still it's 1 not. to 10. It's Yeah. still 1 to 10. But the first part of verse 1 is verse 18 in chapter 12 of Vietnamese version. Just let you know. Yeah. Câu số 18 của Khải Huyền chương 12 trong bản tiếng Việt của mình là phần đầu của câu số 1 trong chương 13 của bản tiếng Anh. Chúng ta sẽ đọc từ câu số 18 của chương 12. Con rồng đứng trên bãi cát của biển. Đoạn tôi thấy ở dưới biển lên một con thú có 10 sừng 7 đầu. Trên những sừng có 10 cái mão triều thiên và những đầu có danh hiệu sự phạm thượng. Yes. Okay. Anyway, John was standing on the shore of the sea. Some version or the other version said the dragon stood on the shore of the sea. Yeah, in Vietnamese say the dragon stood on the shore Yeah, of the dragon. sea. Yeah, but actually, if dragon stood on the shore of the sea, Yes. then, well, the first sentence should be, I saw the dragon stood on the shore. So anyway, Yeah. there's a dragon. Okay. But that dragon coming out the sea was it's like another dragon in chapter 12, like he has 10 horns, 7 head with 10 crowns on horns, and each had a blasphemous name. Yeah. It's just Satan's description all over is the same. Yes. Câu số 18 của chương 12 của bản tiếng Việt chúng ta ghi là con rồng đứng trên bãi cát của biển. Có những bản khác thì ghi là giăng đứng trên bãi cát của biển. Và nếu như giăng đứng trên bãi cát của biển thì nếu mà con rồng đứng trên bãi cát của biển thì điều mà Giăng nhìn thấy đầu tiên đó sẽ là Giăng nhìn thấy con rồng đứng trên bãi cát của biển. Nhưng mà ở đây ghi là Giăng nhìn thấy ở dưới biển lên một con thú có 10 sừng 7 đầu, trên những sừng có 10 cái mão triều thiên và những đầu có danh hiệu sự phạm thượng. Đây tất cả là những sự mô tả về ma quỷ, về Satan. Yeah. And I don't know why there's a different beast come out from the sea is Antichrist. The beast come out on the earth is false prophet. Why is this? Yeah. This is some difference because it's Antichrist. The other one is false prophet. So we will see that, but how they are different. Okay. Yeah. Và ở đây con thú từ dưới biển lên là Antichrist, con thú từ dưới đất lên là
tiên tri giả và lý do tại sao là như vậy thì chúng ta sẽ cùng học chung với nhau. So, anyways, John saw the dragon stood on the sand of the sea. Then what is the sea means in the Bible? Bây giờ chúng ta quay lại câu số 18 của chương 12 là Giăng nhìn thấy con rồng đứng trên bãi biển, bãi cát của biển. Vậy thì ở trong Kinh Thánh biển là nói về điều gì? Well, Jewish people, Israel people regard the sea as a very wild, untamed, frightened place. Và đối với người Do Thái thì họ nhìn thấy biển là biển là vô cùng rộng lớn và rất là đáng sợ, không thể kiểm soát được. Also, sea means a figure of evil. Và biển cũng là một đặc điểm của sự xấu xa. Also, sea means a chaos place that seems to resist God. Và biển cũng là một nơi rối loạn, chống nghịch lại với Đức Chúa Trời. So maybe also the sea is the kind of a human world. Và có thể biển cũng là hình ảnh nói về thế giới của con người chúng ta. But human world on earth like this today, but it's completely against resisting God. Và thế giới của chúng ta ngày nay là đang chống nghịch lại, chống cự lại với Đức Chúa Trời. Even it's not the Christian community or belief faith community. It's not. It's against resisting chaos community. Sorry, I haven't got what you meant. Can you repeat again so I can do it clearly? Okay, the sea means is a resisting against God, community, or world. It's not a faith community following Jesus Christ, Christian country. Yeah. Dạ, hình ảnh biển ở đây là nói về sự chống nghịch lại, sự chống nghịch lại, thù địch với cộng đồng của dân sự Chúa và những người tin theo nơi chính mình Chúa. Why here he said is I saw a dragon coming out. Why John didn't use the word dragon, but he used beast, because the beast come out from the place identified with the evil and chaos resisting God community, influenced by dragon, influenced by Satan. So this person is influenced according to Satan's power. Yeah. Và lý do tại sao Giăng lại không nói là con rồng ra từ biển mà ông dùng là con rồng, một con thú ra từ biển. Con thú ở đây là nói về là phù hợp với hình ảnh của biển là một nói về sự chống nghịch lại, một nơi hỗn loạn, một nơi xấu xa gian ác, chịu ảnh hưởng của Satan, chịu ảnh hưởng của ma quỷ. So there's a Satan. Yes. Okay. Under one Satan, under him, he has a two influential person or influential country, nation. One is Antichrist. The other one is false prophet. Yeah. They are not Satan. They are influenced, controlled by Satan. Yeah. Và chúng ta hiểu như thế này, Satan là ở trên và dưới Satan thì có hai thế lực là Antichrist và tiên tri giả chịu ảnh hưởng, chịu sự chi phối của Satan, và đây là những kẻ đem ảnh hưởng của Satan đến cho thế gian này. But anyway, this beast out of from sea, out of chaos world, evil world,
his full Antichrist, he has, just like a dragon had, 10 horns, 7 head. Yeah. Và con thú chính là Antichrist ra từ thế gian, nhiễu loạn, gian ác, chống nghịch lại với Chúa này, thì cũng có đặc điểm giống như là con rồng có, đó là có 10 cái sừng. But it's just identified with Satan. Okay, but it's not a dragon. It's not a dragon, but it's the same, look like a dragon, has a 7 head and 10 horns. Và con thú này là Antichrist này, nó có những đặc điểm tương tự như là con rồng, tương tự như Satan, nhưng nó không phải là Satan. Nó có 10 sừng, 7 đầu. Okay, what that means is here, Antichrist, beast from sea, he has 7 head, means it is very hard to kill. To eliminate it, it is very hard. Because he has a 7 life. If you kill one head, the other head will come out alive. So it is very hard to kill the Antichrist. Và khi mà nói con thú này nó có 7 đầu, thì có ý nó là rất là khó để có thể tiêu diệt được, có thể giết con thú này đi. Và nó có đến 7 mạng, nghĩa là khi mà giết con thú này rồi thì sẽ một cái đầu khác sẽ có nữa, thành ra là nó sẽ rất là khó để có thể tiêu diệt được. 10 horns means also he has a strength and power. Và 10 sừng có nghĩa là nó có một sức mạnh lớn, nó có quyền lực lớn. Because I think he will be supported by 10 powerful nations in the world. Và tôi nghĩ là Antichrist sẽ được sự ủng hộ, hỗ trợ của 10 nước quyền lực ở trên thế giới. What about the 10 crowns? Vậy thì 10 cái mão triều thiên có ý nghĩa gì? Beast will have a 10 crowns means also 10 group of powerful nations. Và 10 cái mão triều thiên này là nói đến 10 nhóm dân tộc, 10 nhóm đất nước quyền lực. I don't know, it's just like a Roman Empire, we don't know. Tôi không biết là sẽ là quyền lực như thế nào, có thể là giống như là đế quốc La Mã, mình không biết chắc được. And also each head, he has 10 head, right? 7 head. 7 head and 10 crowns. But each of his head, there's a blasphemous name. Và con thú này nó có 7 cái đầu và mỗi cái đầu đều có danh hiệu của sự phạm thượng. All right. So that's actually he is not the real powerful. The want to try to be powerful as a God, but it's not. He is not really powerful as God. Và con thú này thì nó cố gắng để nó có được quyền lực như Đức Chúa Trời, nhưng mà nó không thể nào có được quyền lực thật sự như Đức Chúa Trời. And also verse 2 said, the beast I saw resembled a leopard, but had the feet like those of bear and the mouth like a lion. The dragon gave the beast his power and his throne and great authority. Câu số 2 chép là con thú tôi thấy đó giống như con beo, chân nó như chân gấu, miệng như miệng sư tử, và con rồng đã lấy sức mạnh, ngôi và quyền phép lớn mà cho nó. So we can summarize this view of John, and then we interpret the other way. The beast, this way, the beast represent empires.
more than a specific man. It is not a person, but a government or cultural system. Okay. Yeah. Và chúng ta có thể tóm tắt khải tượng những điều mà Văn thấy về con thú này. Con thú này đại diện cho một đế quốc, một đế chế hơn là một con người cụ thể. Con thú này là đại diện cho một chính phủ hay là một hệ thống văn hóa hơn là một con người cụ thể. So the beast is a broad picture of a totalitarian government, very powerful government, especially the totalitarian state of 20th century. Và con thú này thì nó bày tỏ là quyền lực rất là quyền lực lớn của một hệ thống, một chính phủ ở trong thế kỷ in the 20th century. This century, 21st century, 20th trong thế kỷ này. century. Xin lỗi. Which means so some group of the theologians or scholars say this is not a person, only one person, is a government, such like a one world government, controlled all the world. Và có một số nhóm học giả, một số nhóm nhà thần học thì họ đồng ý rằng đây là một hệ thống giống như là hệ thống chính phủ, một chính phủ trên toàn thế giới, kiểm soát cả thế giới. So I don't know whether we can say it's a one world government. We don't know the name one world government yet. Và chúng ta vẫn chưa biết tên của một chính phủ thế giới này là gì. So the first beast out of the sea, it will be a one world government like the UN. Và con thú ra từ biển này sẽ là một chính phủ ở trên toàn thế giới giống như là Liên Hiệp Quốc vậy. But there's another group will say, no, it's an individual. It's not a government, it's an individual. Nhưng mà có một nhóm học giả, những nhà thần học khác thì nói là không phải đâu. Con thú này là một nhân vật, một cá nhân chứ không phải là một hệ thống như vậy. His name will be Antichrist. Và tên của con thú này sẽ là Antichrist. Antichrist is the final satanic dictator who will lead the world in rebellion against God. Và Antichrist là một kẻ độc tài chịu ảnh hưởng của Satan cuối cùng trên đất này. Nó sẽ là người dẫn dắt cả thế gian này chống nghịch lại với Đức Chúa Trời. So this leader of this beast, as of this beast, final satanic dictatorship. Và con thú này hay là Antichrist sẽ là kẻ độc tài chịu sự ảnh hưởng chi phối của Satan cuối cùng trên đất này. And this beast will be a man, not a woman. Và người ta nói rằng con thú này là một người nam chứ không phải người nữ. So in chapter 13, this first beast, there's two groups to say, one is the Antichrist, the one man, male dictator, or one powerful government. Và bởi vậy trong phân đoạn Kinh Thánh nói về con thú thứ nhất từ dưới biển lên này thì có hai ý kiến. Đó là một ý kiến thì nói rằng con thú này là một kẻ độc tài, là người nam. Và một ý kiến khác thì nói đó là một chính phủ quyền lực trên toàn thế giới. I don't know which one you will choose. It will be a government, powerful one government. It's not a US, Soviet, it's not a Russia like that. There will be a new government, one new government
powerful one or individual. Và tôi không biết các anh chị em chọn tin theo hướng nào, luồng ý kiến nào. Nếu chúng ta nói đó là một chính phủ quyền lực ở trên toàn thế giới thì đó không phải là một đất nước quyền lực như là Mỹ hay là Nga, nhưng mà đó sẽ là một chính phủ mới, hoàn toàn mới. I don't know which one you will choose. Và tôi không biết các anh chị em sẽ lựa chọn ý kiến nào. But I help you. I tell you these two things, and then it will be easy to choose. The beast is worship as a god. This Và beast will be worshipped as a god. Và tôi không biết các anh chị em lựa chọn ý kiến nào, nhưng mà tôi sẽ đưa ra những điểm này để các anh chị em có thể tự mình lựa chọn. Điểm đầu tiên đó là con thú này sẽ được thờ lạy giống như là Đức Chúa Trời vậy. When people worship, it will be individual. They cannot worship the nation. They cannot worship the country, empire. Và khi nói đến một con người thờ lạy thì con người đó phải thờ lạy một cá nhân, chứ không thể nào thờ lạy một dân tộc hay là một đế quốc. Okay, so the empire, such like a nation, so the empire will not be object of a religious devotion. Bởi vậy thì một đế quốc thì không thể nào là một đối tượng để có một sự thờ lạy mang tính tôn giáo được. So the people cannot worship nation, the people will worship a person. Vậy But in chapter 13, this beast, the people will worship. Và con người khi thờ lạy thì họ sẽ không thể thờ lạy dân tộc hay là đế quốc, đế chế được, nhưng mà sẽ thờ lạy một đối tượng cụ thể, một con người chẳng hạn. Và trong chương 13 thì cho chúng ta biết là con thú này sẽ được thờ lạy. And second thing, we can decide whether this beast is a person or nation. Okay. Điều thứ hai chúng ta có thể second hint. Gợi ý thứ hai để chúng ta có thể xem xét thử con thú này là một con người hay là một dân tộc, một chính phủ là như thế này. The image of this beast will be set up. Okay, will be set up. Image of this beast will be set up, and also the whole world is commanded to worship it. Đó là hình tượng của con thú này sẽ được dựng lên và cả thế giới được ra lệnh là phải thờ lạy hình tượng đó. If we read the following verses, we will find out these two hints, whether it is a person or whether it is a nation. Nếu như chúng ta đọc những câu Kinh Thánh ở trong phân đoạn này thì chúng ta biết được là con thú này là một con người hay là một dân tộc, một chính phủ. Now, I ask you, which one you will agree? Bây giờ tôi hỏi, this individual Antichrist or it is a nation? Bây giờ tôi hỏi các anh chị em đồng ý với ý kiến nào? Các anh chị em đồng ý kiến con thú này là Antichrist là một cá nhân, một con người, hay là Antichrist đó là một dân tộc, một hệ thống, một chính phủ? By the way, the nation is not one of our nations right now, but it will be new nation. Và khi chúng ta nói đến dân tộc thì không phải là dân tộc giống như chúng ta bây giờ đang có hiện nay, nhưng mà sẽ là một dân tộc mới. What is it? It's a nation or it's a person? Ý kiến của các anh chị em là như thế nào ạ? Chúng ta nghĩ con thú này là một con người hay là một dân tộc ạ? Một con thú này là một con người hay là một cá nhân, chứ không phải một dân tộc hay là một chính phủ. This beast is a person, an individual, not a nation or a government.
Why? Lý do tại sao ạ? Tại vì khi mà cái đối tượng mà người ta thờ lại thì phải là một cá nhân, chứ không phải một dân tộc hay một đế chế nào đó. Vì cái đối tượng người ta thờ lại thì và khi dựa vào cái điều mà chúng ta đã học được là hiện tượng người ta dựng lại đó để kêu gọi cả dân tộc toàn thế giới thờ lại thì đó là một cá nhân. Yeah, because based on the two things that we have just learned, like if we worship, we need to worship an object, a person, not a nation or an empire or government. Yes, And the just image, we discussed, right? yes, Yeah, you got a point. Thank you. yeah, So cảm two ơn ạ. reasons as a worship, people never worship a nation or country. They never worship Babylon. They worship who? Nebuchadnezzar, Yeah, right? yeah, Worship person. So, and also the world commanded to worship a person, image of person. So I agree that the first beast is person, Antichrist, male, Antichrist. Okay, yeah. so the dragon gave the beast. Oh, okay. Yes. Yeah, it's repeating. So Yeah. we all of us agree the Antichrist, the person, not a nation. Yeah. Tất cả Yeah. chúng ta đều đã đồng ý là Antichrist là một nhân vật, một con người, một cá nhân chứ không phải là một dân tộc hay là một đế chế. Giống như con người không bao giờ thờ lạy một dân tộc, một đất nước. Giống như là ở trong Babylon thì người ta không bao giờ thờ lạy Babylon mà thờ lạy là Nebuchadnezzar. Và con người thì được ra lệnh là phải thờ lạy hình tượng của Antichrist, hình tượng của con thú này, và đó là hình tượng của một con người chứ không phải là một dân tộc hay là một đế chế, một chính phủ. Yes. Okay. Now we are all on same page. So I'm really happy to hear Muslim. So you're not getting a point all throughout the Revelation. You're not confusing anymore, right? You say Pastor Hiền, right? But not Lim, right? Oh, where's the Hiền? You want to mention Pastor Hiền, right? All right. All right. So I'm so really happy we are all together agree. Yes. All right. So yes. okay, Tôi rất go vui ahead. vì tất cả chúng ta đều đã có thể đồng ý với nhau ở điểm này. Chúng ta có thể nắm bắt được những gì mà tôi đã trình bày. Và Antichrist ở đây là một kẻ độc tài, một người nam độc tài, một nhân vật. Yeah. But the dragon, the dragon is Satan, give all the power and all his throne, all his authority to this beast, Antichrist. Có một chi tiết là con rồng nó đã lấy sức mạnh, ngôi và quyền phép lớn của nó mà cho con thú này. So Satan will express he can do everything through this beast. Và con rồng nó sẽ bày tỏ, nó sẽ muốn cho thấy là nó có thể làm được tất cả mọi điều qua con thú này. The beast will do everything Satan would like to do through him. Và con thú này sẽ làm tất cả mọi điều mà Satan muốn làm qua nó. All right. And then the beast and his wound, verse 3, one of the head of a beast seems to have had a fatal wound, but the fatal wound had been healed. The whole world was filled with wonder and followed the beast.
Câu số 3 chép là một cái trong các cái đầu của nó bị thương đến chết, nhưng vết thương chết ấy được lành và cả thế giới đều lấy làm lạ mà theo con thú đó. Well, there's no detailed explanation what kind of a wound on his head. Và không có một chi tiết mô tả cụ thể nào về vết thương mà con thú này đã phải chịu ở trên đầu của nó, vết thương mà nó có trên đầu của nó. But no medical practice or any other means that wound cannot be healed. Và tất cả mọi cách để mà điều trị thì đều là vô dụng với lại vết thương mà con thú này đang phải chịu ở trên đầu của nó. But suddenly, this is healed. Nhưng mà đang vô phương cứu chữa thì đột nhiên vết thương đó được lành. Because any doctor, medical doctor on the whole world, any medicine cannot heal, but suddenly he is healed. Tất cả các bác sĩ, tất cả các phương thuốc điều trị thì đều không có tác dụng, không thể làm gì được với vết thương của con thú này, nhưng mà đột nhiên thì vết thương đó được lành. It's kind of a miracle healing. Nó giống như là một sự chữa lành lạ kỳ vậy. It's healed by God. Và có phải là vết thương này được Đức Chúa Trời chữa lành không? God is not healing Satan's wounded hurt head. Và Đức Chúa Trời Ngài không có chữa lành cho cái đầu bị thương của con thú này đâu. But to Satan, even Satan can copying the healing power. So he healed the wounded head. So everybody, whole world, praising him and follow him because he is wonderful healing. He did. Và chính Satan nó cũng là kẻ có thể bắt chước được quyền năng chữa lành của Đức Chúa Trời, và chính nó đã chữa lành cho cái đầu bị thương của con thú này. Và đối với mọi người thì họ đều lấy làm lạ mà đi theo con thú đó và xem là con thú này, Satan nó có quyền lực đem đến sự chữa lành, làm các dấu kỳ phép lạ. So this kind of also trick to make the world, to make the people to follow this Antichrist beast. Và đây cũng là một cái mánh khóe mà Satan nó sử dụng để mà con người đi theo con thú này. And also verse 4 said, people worship the dragon because he had given authority to the beast. And they also worship the beast and ask, who is like beast? Who can wage war against it? Câu số 4 chép là người ta khởi sự thờ phượng con rồng bởi nó đã lấy quyền phép cho con thú, và họ cũng thờ phượng chính con thú mà rằng ai sánh được với con thú, ai giao chiến cùng nó được. So after a dragon tried to kill Israelite and tried to kill Jesus Christ and tried to kill the follower of Jesus Christ, but he failed, right? Yeah. Sau khi mà Satan nó cố gắng để giết hại dân Israel, giết hại Chúa Giêsu Christ và những người đi theo Chúa Giêsu Christ, và nó đã thất bại. Có phải là nó đã thất bại không ạ? In the chapter 13, and he stood, I think John saw, he stood at the shore to see the sea, and there he did something to beast come out from the sea, and he made him as a powerful person. And then he drew the worship. The people of the world will worship dragon himself, and also at the same time they will worship the beast. Yeah. Và sau khi mà Satan nó đã thất bại trong những nỗ lực để mà giết hại Israel cũng như Chúa Giêsu Christ và những người đi theo Ngài, thì câu số 18 chép là của chương 12 chép là con rồng đứng trên bãi biển, và theo một cách nào đó nó đã khiến cho con thú ở từ dưới biển lên
và nó ban cho cái con thú này có quyền lực để mà sau đó thì khiến cho mọi người ở trên đất này đều phải thờ lạy chính mình nó và thờ lạy cả con thú mà nó đã ban cho quyền lực đó. So every people in the whole world, they say, who is like the beast? The beast is the only one we worship. They say Và that. những người trên thế gian này đã nói rằng có ai giống được như là con thú đó, và con thú đó chính là đấng mà chúng tôi thờ lạy. Những người trong thế gian đã nói như vậy. And then they shouted, who can wage war against it? Và họ la lớn tiếng rằng ai có thể giao chiến với con thú này được. Nobody can defeat this beast, Antichrist. Và họ nói rằng không ai có thể đánh bại được con thú này là Antichrist đó. Well, they are false, right? It's not true. Và họ đã sai rồi đúng không ạ? Đó không phải là điều But they deceived the whole people in the world. những người này đã sai rồi, và họ đã bị lừa dối, tất cả mọi người trên thế gian này đã bị lừa dối. The world will be amazed at the power of beast, and they will believe he is so mighty that he cannot be conquered by God, or they cannot be conquered by Jesus Christ. Và những người trên thế gian đã lấy làm lạ trước quyền lực của con thú và cho rằng con thú là quyền năng và không thể bị đánh bại bởi Đức Chúa Trời hay là con người. Well, it's about only 3.5 years of a short period of time. It seems like this Antichrist and the false prophet could be a winner. Và trong khoảng thời gian ngắn 3 năm rưỡi đó, dường như là tiên tri giả và Antichrist là những người chiến thắng. But they didn't know second coming of Jesus Christ will be the forever winner over this beast. Nhưng mà họ không biết rằng chính Chúa Giêsu Christ khi Ngài trở lại lần thứ hai thì Ngài chính là đấng chiến thắng mãi mãi, đấng chiến thắng trên con thú này. People didn't know also. Con người cũng không biết về điều đó. The worshipper of Antichrist will be complete loser by Jesus Christ. Và những người thờ lạy Antichrist, con thú này sẽ hoàn toàn bị Đức Chúa Trời, Chúa Giêsu Christ đánh bại. Okay, what about the verse 5 to 6? Bây giờ chúng ta sẽ xem câu số 5 và câu số 6. Would you read? Thì chúng ta sẽ đọc hai câu này. Nó được ban cho cái miệng nói những lời kiêu ngạo phạm thượng, và nó lại được quyền làm việc trong 42 tháng. Vậy nó mở miệng ra nói những lời phạm đến Đức Chúa Trời, phạm đến danh Ngài, đền tạm Ngài cùng những kẻ ở trên trời. Well, this beast, Antichrist, his mouth is dirty. Và con thú này, Antichrist, miệng của nó là dơ giấy. Because he says blasphemies. Bởi vì nó nói ra những lời phạm thượng. But he cannot blaspheme of God only for 3.5 years. Nhưng mà nó chỉ có thể nói những lời phạm thượng đến Đức Chúa Trời trong vòng 3 năm rưỡi thôi. Well, this is only a short while, but they think his power and his authority will go forever. Và thật ra nó chỉ có thể nói phạm thượng đến Đức Chúa Trời trong 3 năm rưỡi thôi, mà nó nghĩ rằng quyền lực và uy quyền mà nó đang có là sẽ là mãi mãi. Not only this beast, the people of the whole world at that time, coming years, and they think they live forever in this world. And this government, these nations will continue forever. Yeah. Where they can live in. Và không chỉ có con thú không thôi, nhưng mà những người
sống ở trong thời kỳ này, những ngày sắp tới ở trong tương lai đó, trong thời kỳ này họ cũng nghĩ là họ sẽ sống mãi mãi và chính phủ mà họ đang có đó là sẽ là mãi mãi, dân tộc của họ sẽ còn lại mãi mãi. Nhưng mà They không phải have như vậy. only 3.5 years. Họ chỉ có 3 năm rưỡi mà thôi. Very limited time. 3.5 years Đó là is một very short period time. đó là một khoảng thời gian rất là ngắn và giới hạn. And they will be locked in the pit for 1,000 years. Và chúng sẽ bị nhốt ở trong vực sâu đó trong hàng ngàn năm. And after 1,000 years, they will be released. Và sau 1.000 năm chúng sẽ được thả ra. And at that time, they will gather the people, Antichrist, the people, their follower, worship idols, and they gather together to against Jesus. Và sau 1.000 năm đó thì Antichrist cùng những người theo Antichrist, những kẻ chống nghịch lại với Đức Chúa Trời sẽ hiệp lại với nhau để gây chiến với Đức Chúa Trời. But that will be the forever ending. Nhưng mà đó là kết cục vĩnh viễn. But they didn't know, they think they live forever and they will control the whole world forever. No way. Họ không biết là họ cứ nghĩ là họ không biết đến cái thời điểm cuối cùng đó, và họ cứ nghĩ là họ sẽ tồn tại mãi mãi và họ sẽ kiểm soát mãi mãi. Not only for that, verse 7 and 8, would you read please? Chúng ta sẽ đọc câu số 7 và câu số 8. Nó lại được phép giao chiến cùng các thánh đồ và được thắng. Nó cũng được quyền trị mọi chi phái, mọi dân tộc, mọi tiếng và mọi nước. Hết thảy những cư dân trên đất đều thờ lạy nó, và những kẻ không có tên ghi trong sách sự sống của chiên con đã bị giết từ buổi sáng thế. Okay. They would like to make a war against the saint. Nó được phép giao chiến cùng các thánh đồ. Maybe during the 3.5 years, unbelievers will receive Jesus as their Lord and they become a saint. Yeah. Có thể trong 3 năm rưỡi đó thì những người chưa tin Chúa họ tiếp nhận Chúa Giêsu Christ làm Chúa của họ và họ trở thành các thánh đồ. You remember to study about the two witnesses in chapter 2. Nhớ về hai chứng nhân, hai người làm chứng mà chúng ta đã học ở trong chương 10 không? Chương 11. So they would like to make a war with the saint who believed in Jesus Christ and deny, worship idol, worship beast. The government of the beast will persecute and kill all the appearance those who do not worship, bow to the beast. Yeah. Và con thú này nó được phép giao chiến cùng các thánh đồ là những người đã tiếp nhận Chúa Giêsu Christ làm Chúa của họ, và là những người từ khước không chịu thờ lạy nó, và con thú nó sẽ gây chiến với những người này, nó sẽ đem đến sự bách hại cho những người này. So the dragon, the Satan, gave a whole power to this beast, Antichrist. It's powerful to kill saint, make a war with the saint. Yeah. Và con rồng là Satan, nó đã cho con thú là Antichrist tất cả mọi quyền lực để có thể giao chiến và giết các thánh đồ đi. But those who worship him pay the price. Nhưng mà những người thờ lạy nó sẽ phải trả giá. They should not worship this beast. Và họ đáng lẽ ra là không nên thờ lạy con thú này. They are whose names are not been written in the book of life. Những người thờ lạy con thú này thì không có tên ghi trong sách sự sống. If their names are written in the book of life of Jesus Christ, they will deny it. Và nếu như tên của họ được ghi ở trong sách sự sống của chiên con của Đức Chúa Giêsu Christ
thì họ sẽ từ khước không chịu thờ lạy con thú. Okay, so Lamb of verse 8, the Lamb who was slain from the creation of the world, which means the book of life is already before we are born, but Jesus has listed our name already, his book, life of book. Yeah, book of life. Yeah. Ở phần sau của câu số 8 chép là sách sự sống của chiên con đã bị giết từ buổi sáng thế. Điều đó có nghĩa là sách sự sống này đã có trước khi chúng ta được sanh ra và tên của chúng ta đã được ghi chép ở trong sách sự sống đó rồi. Also, we got to remember the Lamb who was slain also from the creation of the world. Also, already God set up the plan. Jesus will be the Lamb of God to sacrifice for us, to save us way before we are born. Và một điều khác chúng ta cũng cần phải nhớ về cụm từ là chiên con đã bị giết từ buổi sáng thế, có nghĩa là Đức Chúa Trời đã thiết lập một kế hoạch để chính Chúa Giêsu Christ trở thành chiên con của Đức Chúa Trời, làm của lễ hy sinh cho chúng ta để cứu chuộc chúng ta. But what Apostle John is trying to tell us is even Antichrist would like to kill, destroy all the saints, all the people, but it will not be possible. Why? Because Jesus, the Lamb of God, already planned before creation of this world. Also, the name in the book of life of Jesus Christ listed way before we are born. Yeah. So Satan, dragon, beast, any other enemies cannot kill us. No way. Điều mà Đức Chúa Giêsu Christ Ngài muốn bày tỏ cho dân đó là mặc dù Antichrist, con thú đó, nó có quyền lực để nó có tìm giết và giao chiến với các thánh đồ và dân sự của Đức Chúa Trời, những người tin theo Chúa, nhưng mà nó sẽ không thể là thành công được, bởi vì chính tên của chúng ta là các thánh đồ đó đã được ghi chép ở trong sách sự sống của chiên con từ trước buổi sáng thế, rất lâu từ trước khi chúng ta được sanh ra thì Chúa đã dự định một kế hoạch rồi, và tên của chúng ta đã được ghi ở trong sách sự sống của chiên con rồi. So whatever Antichrist, whatever dragon, Satan, whatever beast from the sea, how powerful, how authoritative, totalitarian, we don't care. But the other people, unbelievers, will scare them, but we are not. You and me, especially you and me, the church age saints, will be ascended as a rapture, so we're not worrying about it. But still, unbelievers should remember this. Number one, I'm going to tell you. Yeah. Và bất kể là Satan, con rồng, con thú, nó có quyền lực, nó có thẩm quyền đến đâu đi chăng nữa thì nó cũng không thể nào làm hại được gì đến chúng ta. Chúng ta cũng không cần phải quan tâm đến, bởi vì chúng ta là các thánh đồ ở trong thời đại hội thánh sẽ được cất lên. Chỉ những người chưa tin Chúa thì họ mới phải lo lắng về những điều này. Và đây là những điều mà tôi muốn nói với các anh chị em. Điều thứ nhất, when we evangelize new people, or when we evangelize other religious people like the Buddhists or Hindus, etc., we tell them this way: God the Son, okay, Jesus Christ, had a relationship of love and fellowship with God the Father before the foundation of the world. Yeah.
Okay. Và khi chúng ta làm chứng cho những người mới, cho những người thuộc các tôn giáo khác và như là Phật giáo hay những tôn giáo khác đó, thì chúng ta nói với họ rằng chính con của Đức Chúa Trời là Chúa Giêsu Christ có một mối tương giao đầy yêu thương mật thiết với Đức Chúa Cha ngay từ trước buổi sáng thế rồi. Secondary, we should remember to witness this gospel. This is gospel. The word of Jesus, work of Jesus was ordained before the foundation of the world. Điều thứ hai, đây là phúc âm và chúng ta cần rao giảng, đó là những chức việc, những công tác của Chúa Giêsu Christ đã được định cho Ngài từ trước buổi sáng thế rồi. This is a very important point. Number 3, God chose his redeemed son and daughters way before the foundation of the world. Và điều thứ ba là điều rất là quan trọng, đó là Đức Chúa Trời đã lựa chọn những con trai, con gái được cứu chuộc của Ngài ngay trước buổi sáng thế, đã rất lâu từ trước buổi sáng thế rồi. Final point we got to remember is names on the book of the life was written in the book of life way before the foundation of the world. Và điều thứ tư nữa chúng ta cần phải nói, cần phải nhớ, đó là tên đã được ký thuật ở trong sách sự sống, là tên có mặt ở trong sách sự sống đó đã được ghi chép, đã được ký thuật rất lâu từ trước buổi sáng thế rồi. So names you and me already written in the book way before this world was created. Và tên của các anh chị em và tôi được ghi chép ở trong sách sự sống đó đã rất lâu từ trước khi thế gian này được tạo dựng nên. And we don't know whether unbeliever today, their names was recorded, written in the book way before the creation. So why don't you receive Jesus Christ right now? Bởi vậy nên khi chúng ta làm chứng cho những người khác, chúng ta nói là chúng tôi không biết được những người chưa tin Chúa thì tên của họ liệu có đã được chép ở trong sách sự sống hay chưa. Bởi vậy tại sao bạn lại không tiếp nhận Chúa Giêsu Christ đi làm Chúa của cuộc đời mình đi? Right? That will be our message to them, unbelievers today. Và đó sẽ là sứ điệp của chúng ta dành cho những người chưa tin Chúa ngày hôm nay. All right, that's a very good point to remember in the first part. Okay, there's a warning. 9 and 10, please. Và đây là điểm đáng chú ý ở trong phần 1 mà chúng ta cần phải nhớ. Bây giờ chúng ta sẽ sang câu số 9 và câu số 10. Ai có tai hãy nghe, nếu ai bắt người làm phu tù, chính mình sẽ bị làm phu tù. Nếu ai giết người bằng gươm, mình phải bị giết bằng gươm. Đây là sự nhịn nhục và đức tin của các thánh đồ. Yes. Okay, this is very good. You think, did you hear about this one? Whoever has ear, let them hear. It's familiar to ears. Các anh chị em có quen thuộc với cái cụm từ này hay không? Ai có tai hãy nghe, ai có tai hãy nghe, chúng ta có thấy quen không ạ? Yeah, where did you hear this? Các anh chị em Whoever đã has nghe ear, let them hear. Nghe cụm từ này ở đâu rồi ạ? Ai có tai hãy nghe, ai có tai để nghe hãy nghe. Khải Huyền đoạn 2 đoạn 3. Yeah, hi and Thư Chúa gửi cho 7 hội thánh. Yes, Chapter yes. 2 and 3. The letter to the seven. Yeah, we heard that. All of us, like believers, follow Jesus today. We hear. Jesus asked, let them, whoever has a ear, let them hear. So But we should tell the people out of the church today, before too late, if you have a ear, you got to hear. What? Of what? Hear what? Yeah, should I translate now? Yeah, hear what? Yeah.
Dạ, bởi vậy nên chúng ta cần phải nói cho những người ở bên ngoài hội thánh ngày hôm nay trước khi quá trễ. Chúng ta hãy nói với họ rằng ai có tai hãy nghe. Vậy thì chúng ta muốn họ nghe về điều gì? Nghe cái gì? You're going to hear Antichrist saying, Có phải là nghe về những lời của Antichrist không? or you're going to hear the Spirit saying to you through us. Và chúng ta nói với họ là các bạn muốn nghe lời của Antichrist hay là nghe những lời mà Thánh Linh đang phán với bạn qua chúng tôi? What? Your name could be written in the book of life. Và tên của bạn có thể đã được ghi ở trong sách sự sống rồi. If you receive it right now, Jesus Christ as your Savior, you will have a kingdom of heaven. Và nếu như bạn tiếp nhận Chúa Giêsu Christ là đấng cứu thế ngay bây giờ, thì bạn sẽ nhận được vương quốc thiên đàng. That kingdom of heaven prepared for you and me by Jesus God way before foundation of this world. Và So vương quốc, don't listen to Satan. Don't listen to beast. Don't listen to Antichrist. Listen to Jesus. bởi vậy, xin lỗi, vương quốc thiên đàng đó đã được chuẩn bị cho chính bạn và tôi bởi Chúa Giêsu Christ và Đức Chúa Trời từ trước buổi sáng thế rồi. Bởi vậy nên bạn đừng tin, đừng nghe theo lời của Satan, đừng nghe theo lời của ma quỷ, của con thú, hãy nghe theo lời của Chúa. It should be our message today, not today. Don't wait tomorrow, today. This is our message to unbelievers, even other believers, other worship idols. Then you got to tell them, we got to tell them, if you have a ear, listen to us. This is true. Và đây là sứ điệp dành cho chúng ta ngày hôm nay, và chúng ta phải thực hiện công bố sứ điệp đó ra ngay ngày hôm nay, chứ đừng chờ đến ngày mai. Chúng ta hãy nói cho những người khác, những người chưa tin Chúa, những người tin vào các tôn giáo khác, và hãy nói với họ rằng nếu như các bạn có tai hãy nghe những lời mà chúng tôi muốn nói với bạn đây, và sứ điệp mà chúng tôi muốn rao giảng cho bạn đây. So there's a warning, like a very, very strong warning not to hear. The people who do not listen to your message like this. Anyone is to go into captivity, they will go. Let them go. If they don't want to hear, go away. It's your choice, but it is life or death. If you listen, if you hear, if you have a ear here, you will get into the kingdom of God. If not, okay, go ahead. What will happen to you? Dạ, ở đây thì có một lời cảnh báo rất là nghiêm khắc dành cho những ai có tai nhưng mà không muốn nghe. Và nếu như chúng ta đã nói với họ về sứ điệp đó rồi mà họ không chịu nghe, thì hãy để cho họ đi đường của họ. Và đây là một sự lựa chọn giữa sự sống và cái chết. Và nếu như họ có tai để nghe và họ tiếp nhận Chúa, thì họ sẽ nhận được vương quốc của Đức Chúa Trời. Nhưng mà nếu như có tai mà không chịu nghe, thì hãy để cho họ đi đường riêng của họ, và họ sẽ chịu những hình phạt từ lựa chọn của mình. Second warning, if you don't hear this message, okay, your name could be written in the book of life way before you're born. If you do not listen to it, this is a warning. If anyone is to be killed with the sword, okay, let them killed. Và that means if you don't listen to me, you would like to be killed, go ahead. Và Satan will kill you. Và đây là một lời cảnh báo tiếp nữa cho những người có thể tên của họ đã được viết trong sách sự sống, nhưng mà họ không chịu lắng nghe, họ không chịu nhận lấy sứ điệp. Thì nếu như họ là những người đi ra chiến trường và là những người sẽ bị giết bằng gươm, thì hãy để họ bị giết bằng gươm.
hãy đi theo đường của họ, theo lựa chọn của họ. Okay. Yes. Okay, some years ago, many years ago, as I think I told you once somewhere, one denomination, they have a number of students, and then all of them, most of them is about 100 students. They are come from Buddhism. Also, they are so influenced the Buddhism in the community. Everybody are Buddhist. Yeah. And I was doing with the Myanmar. It's a Buddhist country, right? So I have some materials how to evangelize a Buddhist to Christian. So there are a number of lists what to do. I read and I heard they taught me what is the Buddhism and compare Buddhism and Christianity. It is so confused. I cannot compare that. So many things, different things. So I said, this will not work. Yeah. You know, the Buddhist, I tell them, hey, you believe this way, but Christianity is not this. Compare that. Which one is better? That's not work. That doesn't work. Yeah. Here, answer. Chapter 13, verse 9 and 10. Whoever has ear, if you want to listen to me, listen. If you have ear, listen to me. Yes. If you want to die, it's up to you. Don't listen to me. If you want to be captivity, slave of Satan, go ahead. Don't listen to me. If you do not be slave serving the wrong person, wrong God, listen to me. If you want to live forever, listen to me. If you do not listen to me, you will die. You will be slave of a wrong person, Satan. It's your choice. I don't know about Buddhism. I don't know about Confucianism. I don't know about Hinduism. I don't know about Muslim, Islamic. I know just only Jesus Christ. He has a book listed your name and my name in there. So before too late, listen to me, receive Jesus as your Lord. This is the most powerful message to them. If you don't agree, say no. Yes. Yeah, đây là một câu chuyện mà có thể tôi đã từng kể cho các anh chị em. Có một hệ phái kia, họ có rất là nhiều sinh viên và khoảng là 100 sinh viên, và phần lớn là có nền tảng là những người theo đạo Phật, và họ muốn là có sự ảnh hưởng ra cho cộng đồng Phật giáo, ra làm chứng cho những người là theo đạo Phật ở trong cộng đồng của họ. Và thời điểm đó thì tôi có làm việc với một tổ chức ở tại Myanmar, và các tài liệu mà họ sử dụng để mà làm chứng cho người theo đạo Phật để họ tin theo Chúa Giêsu, thì trong đó họ có một bảng so sánh giữa đạo Phật và Cơ đốc giáo, và có rất là nhiều điểm ở trong đó và nó rất là phức tạp. Và tôi nói là cái phương cách như thế này sẽ không có hiệu quả đâu, sẽ không có đạt được điều gì kết quả tốt đâu. Và tôi đã tìm thấy một cái câu trả lời, một phương cách để làm chứng cho những người theo đạo khác. Đó là ở trong Khải Huyền đoạn 13 câu 9 câu 10. Đó là ai có tai hãy nghe, và khi chúng ta đi ra làm chứng cho những người khác
thì chúng ta có thể nói với họ về những sứ điệp, về phúc âm của Chúa. Nếu như họ chịu lắng nghe thì họ sẽ nhận được vương quốc của Đức Chúa Trời, họ sẽ nhận được sự sống đời đời. Nhưng mà nếu như họ không chịu lắng nghe, họ muốn đi theo đường riêng của họ, họ lựa chọn sự chết, thì đó là quyền của họ. Và chúng ta có thể nói với họ rằng nếu như các bạn muốn làm phu tù của ma quỷ thì các bạn có hãy đi theo đường riêng của bạn. Nếu như bạn muốn có được sự sống đời đời thì hãy lắng nghe tôi. Và nếu như bạn không muốn là thờ lạy hầu việc một thần sai trật, một thần giả dối, thì hãy lắng nghe tôi và tiếp nhận Chúa Giêsu Christ. Và bản thân tôi thì không cần biết về những tôn giáo khác, không cần biết về đạo Hồi, về đạo Hindu, về tất cả các đạo khác, nhưng điều tôi biết đó là Chúa Giêsu Christ, và Ngài là đấng đem đến sự sống, và Ngài có một quyển sách sự sống có biên tên của các anh chị em và chính mình tôi. Và đó là sứ điệp mà chúng ta có thể rao giảng cho họ. Chúng ta hãy nói với họ rằng hãy tin nhận Chúa trước khi quá trễ, trước khi không còn có cơ hội nào nữa. Nếu như bạn muốn sống đời đời thì hãy lắng nghe tôi. Nếu như bạn muốn chết thì bạn cứ đi theo đường riêng của bạn. Yeah. Yes, I Okay. finished. You finish? Yes. Oh, wow, you're a powerful message. No, I have been taking note what you said, so I just yeah. Okay, very good. from what you Okay, said. thank you. Well, let's just stop for today, right? Yes. Okay, it's 7 o'clock. I would like to go ahead the rest of 11 to 18 for false prophet, but they are much more careful, invariable lesson for us. So I put it off. I will put it off for next week. And then I will continue chapter 14 and some part of chapter 15. 14, 15 will relate it together. So maybe 2 chapters and a half. Maybe next week we will continue. Very exciting, huh? So interlude, actually, brothers and sisters, remember, don't try to learn about only tribulation, seals, 7 seals, 7 trumpet, 7 bowls. Of course, it's important to understand, but this interlude much more important for us, for present believers will be raptured, because tribulation we will not go through, so we don't have to learn much more. 666, if you learn, what we'll do? So the many preachers, many YouTubers say, how to avoid the 666, come to me, learn about it. Wrong. You don't have to worry about that. But just a message like this, who is false prophet? Who is the Antichrist? If you follow that, what will happen? If you have an ear, listen to me. Okay? So like this. So we change our perspective while we study the eschatology. What is the end time? What will happen? Our God, our Jesus will be victorious, King of Kings and Judge of Judge. And we will live with him forever. Yes. Yeah. Thưa các anh chị em, tôi nghĩ là chúng ta sẽ dừng lại ở đây. Tôi muốn là sẽ học xong hết chương 13, còn phần sau là từ câu 11 cho đến câu 18. Nhưng phân đoạn Kinh Thánh này cũng có rất là nhiều những bài học có giá trị cho chúng ta, và chúng ta sẽ đi một cách từ từ thôi. Bởi vậy nên tôi sẽ dành lại phần sau của chương 13 cho tuần sau, cho bữa học lần tới. Rồi trong tuần tới thì tôi sẽ chia sẻ trình bày chương 14 và một phần của chương 15. Nghĩa là trong tuần tới trong lớp học của chúng ta sẽ học 2 chương rưỡi
Và thưa các anh chị em yêu dấu của tôi, chúng ta thấy là những phần xen vào những khoảng giữa này là rất là quan trọng. Chúng ta đừng cố gắng học về chỉ học về các sự kiện ở trong kỳ đại nạn như là 7 cái ấn, 7 tiếng kèn được thổi lên, 7 cái bát thạnh nộ được đổ xuống, mà chúng ta hãy nhìn xem những phần được kỹ thuật ở trong các khoảng giữa này, đó là những bài học quan trọng cho chúng ta. Chúng ta là những người tin Chúa ở trong thời đại này và chúng ta sẽ được cất lên. Chúng ta không cần lo lắng quá nhiều về kỳ đại nạn. Nếu như chúng ta lên YouTube và chúng ta có những người làm YouTube, họ nói là hãy đến với tôi nếu như bạn muốn tránh khỏi việc phải nhận cái số 666 đó, thì bạn hãy đến với tôi sẽ chỉ cách cho bạn. Thì bạn cũng không cần, các anh chị em cũng không cần phải quan tâm đến những điều đó. Điều mà chúng ta cần biết đó là những nhân vật như là Antichrist hay là kẻ địch lại đấng Christ đó, rồi tiên tri giả là ai, và những người đi theo hay là thờ lạy Antichrist, tiên tri giả sẽ như thế nào, điều gì sẽ xảy ra với họ nếu như họ đi theo hai con thú này. Rồi chúng ta phải thay đổi cái quan điểm của chúng ta khi chúng ta học sách Khải Huyền. Chúng ta hãy thay đổi cái quan điểm khi học về lai thế học và những sự kiện trong tương lai. Chúng ta biết rõ là Chúa Giêsu Christ, Ngài là vua của muôn vua và là Chúa của muôn chúa. Ngài sẽ cai trị và chúng ta sẽ đồng cai trị với Ngài. Dạ, đó là những điều mà tôi muốn chia sẻ ngày hôm nay, và chúng ta sẽ cùng gặp lại và sẽ học chung với nhau trong tuần tới nữa. Yes. Oh, Heavenly Father, we thank you for Đến this với Chúa trong sự hours. cầu nguyện. Lạy Cha Thiên